Chào đón các bạn đã đến với kênh của Eddie Cương Nguyễn. Mong muốn của tôi là chia sẻ kiến thức và mang lại giá trị cho mọi người. Ngày hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn làm một món gọi là món Okonomiyaki ngon nhất thế giới đối với tôi. Các nguyên liệu của chúng ta ngày hôm nay gồm có bột mì, trứng gà, bắp cải và cà rốt, rong biển Kazumi, cá bào Katsuobushi, thịt ba rọi xông khói, bạch tuộc, tôm, hành lá, hạt nêm Hondashi, dầu ăn và nước đá lạnh. Món Okonomiyaki này còn gọi là bánh xèo Nhật nữa. Nào chúng ta bắt đầu cùng làm nha. Chúng ta sẽ sử dụng bột Okonomiyaki. Bột Okonomiyaki là hỗn hợp các loại bột mì, bột rong biển, bột củ từ. Bột củ từ rất là quan trọng nha các bạn, bởi vì bột củ từ nó sẽ tạo độ kết dính cho món ăn này. Trong phần mà trộn bột á, chúng ta sẽ cho một quả trứng gà vào ha. Mình sử dụng nước đá lạnh á là để cho cái món ăn của mình chín từ trong ra ngoài, mà nó sẽ tạo ra cái độ giòn rất là lâu cho món ăn của mình ha. Chúng ta có khoảng 2 thìa canh hành lá, 1 muỗng cà phê Hondashi. Tiếp theo đó nữa chúng ta sẽ băm nhuyễn cái 300g bắp cải và cà rốt ra nha các bạn. Cái món bánh xèo Nhật này á, nó là một trong những món mà mình ăn đầu tiên của món Nhật Bản luôn. Thì hồi xưa lúc mà mình đi học á thì đối diện trường có một cái quán nó bán đồ Nhật đó, một ngày họ bán có 3 tiếng đồng hồ à. Cái bánh xèo đó ăn vào mình thấy có 3 kết cấu lận. Đó là lớp ngoài giòn, phần giữa của mình nó sẽ mềm và nó có độ dai sần sực của nguyên vật liệu ở trong, đó là bạch tuộc và tôm. Đó, cái bánh xèo đó là mình ăn và mình nhớ mãi. Lúc đầu đó là mình không ăn món đó, xong có thấy cái bàn nào cũng gọi hết trơn, mình cũng kêu ăn thử. Ăn xong rồi mới biết là tại sao người ta gọi món đó nhiều, tại vì nó rẻ. Tiếp theo là mình sẽ làm luôn hải sản ha, mình băm mình bỏ vô luôn. Nguyên vật liệu hải sản của mình cho vào khoảng 150g nha các bạn. Bạn nào có điều kiện thì mình bỏ tôm hùm vô cũng được. Có nhiều cái món này nó khá đơn giản các bạn. 10 người á thì 10 người làm ra cái bánh khác nhau hoàn toàn à. Giống như cái món trứng chiên vậy đó. Trứng chiên cũng là một cái món mà đơn giản, tuy nhiên là mỗi người sẽ làm ra cái vị khác nhau nè, rồi kết cấu của miếng trứng nó cũng khác nhau luôn. Trứng tuy dễ nhưng khó làm. Món bánh xèo này cũng vậy, dễ làm nhưng khó làm cho nó ngon. Dễ làm nhưng khó làm cho nó ngon. Ngày hôm nay là tôi sẽ làm được món này theo cái hương vị mà tôi nhớ hồi xưa tôi ăn lần đầu tiên. Cái gì mà có hương vị lần đầu tiên người ta hay nhớ lắm. Tôi có một kỷ niệm với con bạch tuộc này các bạn. Hồi xưa người ta nói là con bạch tuộc này nó cực kỳ thông minh, nhất là cái mùa World Cup năm xưa. Mùa World Cup đó con bạch tuộc đó nó đoán đúng từ ở vòng ngoài vô tới vòng chung kết. Tôi không tin đó các bạn, tôi không tin nó có thể đoán trúng được từ ngoài vô trong. Thế là tôi chật trận chung kết và tôi phát sản. Kể từ đó tôi rất là yêu thương con bạch tuộc này. Hãy tin bạch tuộc. Sau khi mà mình đã trộn bột đều rồi á, thì bây giờ mình tới công đoạn chiên bánh ha. Nếu như cái hỗn hợp bột này nè mà nó chưa đủ lạnh á, thì các bạn nên bỏ vào trong tủ lạnh thêm khoảng 15-20 phút nữa, hoặc nửa tiếng cũng được, cho hỗn hợp bột của mình nó trở nên lạnh hơn. Nhưng mà lý do là hồi nãy Cương đã sử dụng cái nước đá lạnh rồi đó, và tất cả các nguyên vật liệu của Cương cũng đã đủ lạnh rồi, thì cái hỗn hợp hôm nay của Cương cũng đã đủ lạnh rồi, Cương không cần phải bỏ trong tủ lạnh ha. Lưu ý là cái nguyên vật liệu của mình hồi nãy á, Cương có nói với các bạn là mình phải xắt nhỏ ra. Lý do là mình không muốn cái những nguyên vật liệu đó nó bị văng ra ngoài lúc mà mình làm bánh. Mình cắt nhỏ để cho những cái nguyên vật liệu đó nằm gọn bên trong cái bánh của mình. Sau khi mà mình tráng dầu rồi á, thì mình bắt đầu mình cho cái khuôn này vào ha. Sau khi cho khuôn vào rồi á, thì mình bắt đầu mình cho cái hỗn hợp bánh của mình vào trong khuôn. Độ dày là khoảng 1 cm thôi nha các bạn. Và sau đó các bạn sẽ đậy nắp lại
trong vòng 7 phút nha các bạn, để cho cái bánh của mình nó chín hơn. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái bánh này ra khỏi cái dĩa của mình. Phần trang trí món ăn á, mình sẽ cho 2 loại sốt. Đó là sốt đặc biệt của món bánh xèo này ha. Sốt này á, là nó bao gồm có Worcestershire sauce và ketchup. Mình cho vào với nhau và mình nêm lại bằng bột cá Hondashi. Mình sẽ được sốt đen này ha. Mình cho sốt đen này lên trước. Sau đó chúng ta sẽ cho mayonnaise lên nữa. Phần cá bào này á, mình để lên trên, thứ nhất là nó gia tăng mùi vị, thứ hai nữa là nó tạo nên những cái sự chuyển động của món ăn của mình, nhìn món ăn mình nó trở nên hay hơn ha. Tiếp tục cuối cùng á, là mình sẽ topping bằng rong biển Kazumi. Vậy là Cương đã hoàn thành món ăn của mình rồi. Chúc các bạn thành công với món ăn này nhé. Nhớ like, subscribe và share kênh của Cương. Đừng quên gửi câu hỏi ở phần comment ở phía bên dưới. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau.